Trước đây thì khi mà Linh gội đầu thì Linh nghĩ rằng là mình phải gãi đầu thật là mạnh thì mới sạch tất cả những cái vết bẩn trên tóc, và mình cũng vò khăn cực kỳ mạnh luôn. Mình không hiểu tại sao ngày xưa mình có thể vũ lực, bạo lực với mái tóc của mình đến như vậy. Hello, xin chào tất cả mọi người và chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của cô em Shandy. Chủ đề hôm nay mà Linh muốn chia sẻ với mọi người đó chính là về mái tóc. Mọi người thì có lẽ đã biết đến mái tóc ngắn rất là iconic của Linh, của cô em Shandy rồi, nhưng mà có lẽ là không biết được cái lý do đằng sau tại sao Linh lại cắt mái tóc này. Thì một trong những cái lý do rất là lớn đó chính là bởi vì mái tóc của Linh ngày xưa nó rất là xấu. Linh có một mái tóc dài thế nhưng mà tóc Linh rất là mỏng và yếu, khô xơ. Và cái lý do chính là bởi vì ngày xưa thì Linh làm người mẫu lookbook, người mẫu freelance thì mình cần phải làm tóc cực kỳ nhiều. Tóc mình hồi đó xấu và yếu đến nỗi mà mỗi lần hairstylist làm tóc thì mọi người đều kiểu rất là bất ngờ, bởi vì tại sao mà tóc mỏng đến như thế này, và đều phải nói Linh là Linh phải chăm sóc tóc lại đi, tóc Linh yếu quá rồi. Và thế nên là Linh nghĩ rằng là mình nên cắt tóc ngắn để mình có thể nuôi lại từ đầu và chăm sóc tóc lại từ đầu. Và như các bạn thấy đấy là một năm qua thì tóc Linh dài nhanh kinh khủng, và dài nhanh hơn hẳn so với trước đây nha. Và rất là nhiều bạn nhắn tin cho Linh là Linh ơi, làm thế nào mà tóc Linh dài nhanh thế? Thì thực ra Linh cũng không có một cái bí quyết gì nhiều ngoài việc là mình thay đổi cái thói quen chăm sóc tóc của mình khác hẳn so với trước đây. Và Linh cũng tìm ra những cái lỗi rất là lớn trong việc chăm sóc tóc của Linh trước đây mà bây giờ mình đã khắc phục được để giúp cho mái tóc mình khỏe hơn. Và chính vì vậy thì Linh sẽ chia sẻ ở trong video này 4 cái lỗi làm tóc mà thường gặp để các bạn có thể khắc phục nếu mà các bạn cũng đang mắc phải giống như Linh hồi xưa nhé. Cái lỗi thứ nhất, đầu tiên đó chính là không hiểu chất tóc mình và sử dụng sai sản phẩm chăm sóc tóc. Khi mà Linh tìm hiểu thì Linh thấy là mỗi người có một chất tóc khác nhau. Ví dụ như có những người tóc sẽ mỏng và chất tóc thưa, sợi tóc mảnh dẹt như tóc Linh. Hay là có những người sẽ có cái sợi tóc bình thường và dày hơn một chút. Sợi tóc bình thường là có thể nó sẽ dày ngang một cái sợi chỉ, như các bạn thấy một sợi chỉ. Và nếu mà các bạn có một cái sợi tóc dày và khỏe mạnh, sợi tóc cứng luôn ấy, thì các bạn sẽ dày hơn sợi chỉ một tí. Nhưng tóc Linh là sẽ mỏng hơn sợi chỉ một tí này. Như hồi trước khi mà Linh đi lựa chọn sản phẩm dành cho tóc như dầu gội, dầu xả thì Linh chọn bừa thôi. Nhiều khi mình chọn theo mùi hương hay là cái cảm giác sảng khoái khi mà mình gội, chứ mình không chú ý là đây có thực sự là dầu gội dành cho da đầu và tóc nhạy cảm như mình không. Thế nhưng hiện tại thì Linh đã thay đổi hẳn và mình chỉ lựa chọn các loại dầu gội, dầu xả và các loại sản phẩm chăm sóc tóc dùng cho da đầu nhạy cảm. Và như Linh thì cũng là da đầu mà có tiết dầu nhiều hơn, tóc khá là nhanh bết, thế nên là mình cũng chú ý hơn để lựa chọn những loại dầu gội và dầu xả. Bên cạnh cái việc mà sử dụng sản phẩm đúng, phù hợp dành cho tóc của mình thì cái thói quen mà mình sử dụng cái sản phẩm như thế nào nó cũng ảnh hưởng rất là lớn đến mái tóc của mình. Ví dụ như ngày xưa thì Linh có thể nói là mình khá là ẩu. Mỗi lần mà mình gội đầu xong mình sử dụng dầu xả thì có những lần mà mình vội quá, mình cần phải đi làm nhanh thì mình sẽ xả nước không sạch và không massage đủ thời gian, khiến cho tóc vẫn còn đọng lại những cái phần dầu xả còn thừa và nó làm bít tắc lỗ chân lông, và như vậy nó sẽ làm yếu cái sợi tóc và làm rụng tóc nhanh hơn. Da đầu cũng sẽ tiết dầu nhiều hơn. Và với cái thói quen như vậy sau một thời gian rất là dài thì nó sẽ càng làm cho tóc dễ rụng và cái chân tóc rất là yếu. Và với lỗi đầu tiên này thì cách khắc phục cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn chỉ cần chú ý tìm hiểu xem là mái tóc của mình là thuộc loại tóc nào, và sau đó thì mình sẽ tìm được loại dầu gội, dầu xả và sản phẩm chăm sóc tóc phù hợp với tóc của mình. Ví dụ như là tóc sợi mảnh và nhỏ như tóc của Linh thì sẽ phù hợp những loại dầu xả giúp làm dày cho thân tóc. Còn sợi tóc dày và cứng thì sẽ lại phù hợp với những loại dầu xả mà có axit béo giúp làm mềm và giảm khô rối cho cái sợi tóc. Tương tự như vậy thì với những mái tóc mà có uốn xoăn hay là mái tóc nhuộm thì cũng phải sử dụng những cái loại dầu xả hay là dầu ủ chuyên dụng dành cho mái tóc của mình, chứ không dùng như những mái tóc bình thường được. Và một cái nguyên tắc rất là đơn giản khi mà sử dụng dầu xả mà rất là nhiều bạn quên, đó là chúng mình chỉ nên sử dụng dầu xả ở phần đuôi tóc này thôi nha, chứ không nên sử dụng ở phần da đầu vì nó sẽ rất dễ làm bít tắc lỗ chân lông, làm cho rụng tóc. Cái lỗi thứ hai là một lỗi mà Linh thấy cực kỳ nhiều bạn gặp phải luôn, đó chính là gội đầu mạnh và tác động lực rất là nhiều đến mái tóc của mình. Trước đây thì khi mà Linh gội đầu thì Linh nghĩ rằng là mình phải gãi đầu thật là mạnh và thật là nhiều thì mới sạch tất cả những cái vết bẩn trên tóc. Và sau khi gội đầu thì Linh cũng vặn nước ở tóc, vặn tóc rất là mạnh để tóc ráo hết nước đi, và mình cũng vò khăn cực kỳ mạnh luôn. Mình không hiểu tại sao ngày xưa mình có thể vũ lực, bạo lực với mái tóc của mình đến như vậy. Sau đó thì mình phát hiện ra là không phải là mình cứ gội đầu mạnh thì là sẽ tốt cho tóc, mà nó sẽ làm cho tóc dễ rụng hơn rất là nhiều. Khi mà chúng mình mới gội đầu xong ấy thì tóc và da đầu còn ướt, thế nên là lúc này thì da đầu và tóc rất là mỏng manh. Và chính vì vậy khi mà các bạn
rất là vũ lực với tóc. Ví dụ như các bạn cuốn tóc rất là mạnh, hay là giật tóc, hay là lau đầu quá mạnh. Chính là lý do khiến tóc các bạn rụng rất là nhiều, đặc biệt với những mái tóc yếu và mái tóc nhạy cảm như tóc của Linh. Nếu vậy thì chúng ta phải gội đầu như nào? Rất là đơn giản thôi. Khi mà gội đầu thì thay bằng thói quen chúng mình gội bằng cái phần móng tay thì chúng mình hãy gội bằng cái phần thịt ở trên đầu ngón tay thôi nhá. Và thay vì cào vào đầu như này thì các bạn hãy massage đầu như thế này. Massage bằng đầu ngón tay, massage như là chúng mình được massage đầu ấy. Chỉ cần các bạn massage vào đầu ngón tay thôi thì cũng đã sạch những cái chất bẩn ở chân tóc rồi, chứ không phải cần dùng đến phần đầu ngón tay rất là sắc nhọn của mình. Và sau khi gội thì chúng mình nên vuốt nước nhẹ nhàng ở trên mái tóc, và chúng mình nên vuốt từ đuôi tóc dần dần lên bên trên. Và tiếp theo thì các bạn nên chú ý đến cái chất liệu khăn khi mà các bạn cuốn tóc và lau tóc nha. Nhiều khi mà chúng mình sử dụng những chiếc khăn mà nó quá thô và cái chất liệu của nó không được mềm mại thì nó cũng làm cho tóc của mình dễ bị đứt. Thì bây giờ Linh cũng chuyển hẳn sang dùng loại khăn cốt tông mà rất là mềm mà nhẹ để cuốn tóc và để lau tóc. Và loại khăn cốt tông mà nó cần phải thấm nước rất là tốt nha. Còn một số loại khăn mà thấm nước không tốt thì mình cũng phải tác động lực rất là nhiều. Lỗi thứ ba là một lỗi mà Linh mắc phải trong một thời gian rất là dài, đó là sử dụng máy sấy tóc quá nóng và không bảo vệ tóc trước nhiệt. Như Linh đã chia sẻ thì do cái tính chất công việc là người mẫu nên là tóc Linh thì cần phải can thiệp nhiệt rất là nhiều. Và trước đây thì Linh rất là ẩu, mình không có một cái bước nào để bảo vệ tóc trước khi mà mình tác động nhiệt vào tóc, và mình để tóc tác động nhiệt ở raw luôn. Và đấy chính là lý do mà khiến tóc mình khô và xơ nhanh kinh khủng. Về sau thì Linh mới phát hiện ra là tất cả mọi người nếu mà biết về chăm sóc tóc thì mọi người đều có một cái bước bảo vệ tóc trước khi mà mình tác động nhiệt. Mình có thể dùng một loại dầu hay là một cái lớp xịt để bảo vệ tóc trước khi mà mình tác động nhiệt lên. Và có rất là nhiều loại sản phẩm dành cho các loại tóc khác nhau ở cái bước này. Cái phần mà các bạn cũng nên chú ý đó là cái phần đuôi tóc nha. Xịt ở phần đầu rồi nhưng mà chú ý là xịt cái phần đuôi tóc, bởi vì đây là cái phần dễ bị tổn thương và dễ bị bỏ quên khi mà mình chăm sóc tóc nhất đấy nhá. Bên cạnh đó thì cái việc mà mình lạm dụng máy sấy tóc với nhiệt độ cao mà trong một thời gian rất là dài cũng khiến cho mái tóc mình bị khô và xơ và bị yếu đi rất là nhiều. Đặc biệt là với những loại máy sấy tóc mà không có công nghệ kiểm soát nhiệt độ chuyên biệt an toàn cho tóc mà chỉ đơn thuần là sấy nóng và làm khô tóc thì sẽ rất là hại cho tóc nếu các bạn sử dụng cái mức nhiệt độ cao và trong một thời gian dài. Như Linh trước đây thì do tính chất công việc đòi hỏi mình phải rất là nhanh và mình phải liên tục thay đổi các cái kiểu tóc khác nhau, thì nhiều lúc mình cũng bật những cái nhiệt độ sấy cao nhất và mình sử dụng những chiếc máy sấy tóc kiểu rất là đơn thuần và có mức giá rất là rẻ, và mình không chú ý nhiều đến cái máy sấy tóc mình đang sử dụng có công nghệ gì đâu. Thế nên là sau một thời gian dài các bạn thấy đó, tóc mình bị rụng rất là nhiều và rất là xấu. Và thế nên là bây giờ Linh đã quyết định là mình phải nghiên cứu về mảng máy sấy tóc và tìm kiếm cho mình một em máy sấy tóc thật là tốt và phù hợp với nhu cầu của mình. Và đây thì Linh khoe với mọi người chiếc máy sấy hiện tại Linh đang rất là yêu thích. Đây là em máy sấy Panasonic Nanoe EHNA98. Linh phải nói đầy đủ tên của em ấy bởi vì là Panasonic thì có khá là nhiều dòng máy sấy nổi tiếng, và em Nanoe EHNA98 này là một cái dòng mà Linh thấy là rất là nhiều bạn beauty blogger hay là những bạn yêu thích thời trang đang sử dụng. Và đặc biệt là với những người mà có nhu cầu mà chăm sóc tóc và uốn tóc, sử dụng nhiệt lên tóc nhiều như Linh thì một chiếc máy sấy như này rất là cần thiết. Em này thì Linh được một người bạn tặng trong đợt 20 tháng 10 vừa rồi. Thì thực ra là mình đã nhấm nháy trước cho bạn mình để lựa chọn món đồ này cho Linh, bởi vì đây cũng là một chiếc máy sấy có mức giá khá là cao so với những chiếc máy sấy ở thị trường hiện tại. Thế nhưng mà Linh đã thấy là với công dụng của nó, với những cái công dụng chăm sóc tóc và làm khô tóc thì Linh thấy nó là một cái sự đầu tư rất là phù hợp. Em máy sấy này thì có đến tận 5 chế độ sấy cơ này. Đầu tiên là sấy nóng này, sấy lạnh này, chế độ kiểm soát nhiệt thông minh, chế độ nóng lạnh luân phiên và chế độ chăm sóc da đầu. Nói về chế độ kiểm soát nhiệt thông minh thì có lẽ là khá là nhiều bạn biết đến với những chiếc máy sấy tóc chuyên nghiệp rồi. Thì với chế độ này thì chiếc máy sấy sẽ có cảm biến để đo nhiệt độ liên tục ở môi trường ở một cái mức độ an toàn cho tóc. Vì thế chúng ta không phải lo là cái nhiệt độ này nó đang hại cho tóc mình hay không. Với cái chế độ nóng lạnh luân phiên thì cái chế độ này được phát triển để tự động thay đổi những cái luồng khí nóng lạnh luân phiên với nhau. Chênh lệch nhiệt độ của chế độ này sẽ giúp làm giảm các gợn quăn ở trên bề mặt tóc, giúp tóc vào nếp và chắc khỏe hơn và làm cho bề mặt tóc vào nếp hơn. Một công nghệ quan trọng của chiếc máy sấy này đó chính là công nghệ Nanoe. Nanoe là những ion nước siêu nhỏ, siêu mịn, vì thế sẽ rất dễ bám vào bề mặt của da và tóc và giúp bù lại độ ẩm của da và tóc khi mà chúng mình tác động nhiệt lên da và tóc. Panasonic có một công nghệ chuyên biệt độc quyền và sẽ phân tử hóa những hạt nước trong không khí khi mình sấy tóc. Chính vì thế thì công nghệ này sẽ giúp cho mình khi mà sấy tóc thì tóc sẽ được làm ẩm tự nhiên bởi những hạt nước trong không khí xung quanh, chứ không cần phải có nước ở trong máy sấy đâu các bạn ạ.
rất là thú vị luôn. Thì với công nghệ này của Panasonic thì sẽ giúp cho những hạt nano-i có thể chứa lượng nước gấp 1000 lần so với những ion thông thường. Và chính bởi vì những nguyên tử nước này nó siêu nhỏ, thế nên là nó rất là dễ ngấm vào bề mặt của tóc và da của chúng mình khi mà chúng mình sấy tóc, và giúp bù lại độ ẩm của da và tóc nha. Và đặc biệt hơn thì chính bởi vì vậy thì chiếc máy này sẽ có thêm một cái chế độ là làm ẩm cho da. Không chỉ làm ẩm cho da đầu mà có thể làm ẩm cho da mặt luôn. Các bạn bất ngờ không? Một chiếc máy sấy mà cũng có thể làm ẩm cho da mặt. Ở cái chế độ chăm sóc da skincare này thì các bạn chỉ cần bật máy lên và để giữ cách mặt khoảng 20 đến 30 cm và để trong vòng hơn 1 phút thôi, là một lúc sau thì các bạn sẽ cảm giác là trên bề mặt da khá là dễ chịu và nó có một cái độ ẩm tự nhiên nha. Mặt khác thì với đầu sấy khô nhanh, EHNA 98 giúp tách các sợi tóc riêng rẽ trong quá trình sấy và làm khô tóc nhanh hơn, giúp tiết kiệm thời gian hơn. Bên cạnh đó thì chiếc máy sấy này còn có chế độ chăm sóc da đầu. Máy sấy nhẹ nhàng làm khô da đầu bằng không khí ấm ở khoảng 50 độ C. Nano-i bổ sung độ ẩm và làm giảm khô, giúp da đầu khỏe mạnh hơn. Chia sẻ nhiều như vậy về chiếc máy sấy này bởi vì Linh quá là yêu thích chiếc máy sấy này luôn. Và bây giờ thì mình sẽ bước đến cái lỗi tiếp theo, lỗi thứ tư các bạn nhé. Lỗi thứ tư đó chính là không bảo vệ tóc trước các tác nhân tự nhiên như là tia UV hay là bụi bặm. Tóc thì cũng giống như làn da của chúng mình thôi. Khi mà dưới tác động của nhiệt, của ánh nắng mặt trời và tia UV thì cũng sẽ bị khô, xơ và làm bị hỏng, bị tổn thương bề mặt tóc và cũng bị lão hóa y như làn da của chúng ta vậy. Và những hạt bụi khi mà chúng ta ở bên ngoài thì nó là những hạt bụi siêu nhỏ và nó nhỏ hơn đến 20 lần so với đường kính của từng sợi tóc và nhỏ hơn đến 80 lần so với đường kính của cái nang lông tóc. Thế nên là những cái hạt này thì rất dễ bám vào sợi tóc và chân tóc của mình và làm cho tóc bị xẹp. Những hạt bụi này thì cũng dễ khiến cho lớp biểu bì bên ngoài của tóc hay là da đầu dễ bị tổn thương hơn và ảnh hưởng đến sự phát triển khỏe mạnh của tóc nếu mà chúng ta tiếp xúc với những tác nhân ở bên ngoài trời liên tục trong một thời gian dài. Chính vì vậy nên các bạn rất nên che chắn cho mái tóc của mình khi ra ngoài tiếp xúc với ánh mặt trời liên tục nha. Như là các bạn có thể sử dụng những chiếc mũ hay là ô hay là khăn đội. Nhiều bạn sẽ nghĩ rằng là đội mũ hay là đội khăn sẽ làm cho xẹp tóc, nhưng mà thực ra chính bụi bẩn hay là ánh nắng mặt trời và mồ hôi sẽ làm cho tóc bạn xẹp nhanh hơn. Và đồng thời hiện tại thì cũng có rất là nhiều sản phẩm mà có thể xịt lên tóc mà có thành phần chống nắng giúp bảo vệ mái tóc của bạn dưới ánh nắng mặt trời. Đặc biệt dành cho những cái buổi chụp hình hay là những buổi mà các bạn cần phải tiếp xúc với ánh nắng mặt trời như đi bơi thì các bạn rất nên sử dụng những cái sản phẩm đó. Ngoài ra thì em máy sấy Panasonic này với công nghệ nano-i và những hạt ion âm double mineral giúp bảo vệ độ bóng của tóc bằng cách làm săn chắc lớp biểu bì tóc, giúp tóc trông khỏe mạnh hơn bằng việc bám chặt vào các vảy biểu bì. Nó giúp hạn chế tóc rối và bảo vệ tóc khỏi các tác nhân gây hư tổn cho tóc từ bên ngoài như là bụi bẩn hay là tia UV. Đây cũng là một điểm khiến Linh rất là thích em này đấy. Và các bạn ơi, đó là 4 lỗi mà Linh rất hay mắc phải khi chăm sóc tóc và Linh nghĩ rằng cũng có rất là nhiều bạn mắc phải giống Linh. Linh nghĩ rằng 4 lỗi này mặc dù là rất dễ mắc phải nhưng mà cũng dễ khắc phục và chỉ cần chú ý một chút thôi là mái tóc của mình sẽ được cải thiện và được upgrade ngay lập tức. Như các bạn thấy đây là mái tóc hiện tại của Linh cũng đã khỏe hơn và dài rất nhanh so với ngày xưa rồi. Và không thể nhắc đến người bạn này, em máy sấy Panasonic này, một em máy sấy rất là xinh xắn mà cũng rất là tiện dụng. Và Linh nghĩ đây là một món đồ mà rất nên đầu tư dành cho mái tóc của các bạn nếu các bạn đang cân nhắc tìm kiếm một em máy sấy để gắn bó. Và em ấy cũng rất tiện khi mang đi du lịch bởi vì em ấy không hề nặng nề khi mà bỏ vào vali. Và lời cuối cùng thì Linh muốn nhắn nhủ với các bạn là hãy chú ý thêm một chút nếu các bạn đang bỏ quên mái tóc của mình nhé. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video này của Linh và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn rất là nhiều và các bạn hãy comment bên dưới những chủ đề các bạn yêu thích để lần sau Linh làm video nhé. Bye!